Hoàng Anh xin trân trọng kính chào và cảm ơn quý vị đến với kênh của The Channel, kênh YouTube chính thức của tạp chí Culture, tờ tạp chí văn hóa đời sống Anh Việt đầu tiên tại Canada. Kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trong ngày trên khắp Canada và thế giới. Kính chúc quý vị một ngày mới an lành. Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức đáng chú ý trên khắp Canada trong bản tin trưa thứ Tư, ngày 24 tháng 7. Thưa quý vị, chúng tôi mở đầu bản tin với một tin nóng đang rất được mong đợi. Đó là Ngân hàng Canada sáng nay tuyên bố giảm lãi suất cơ bản xuống 4,5% và dự báo sẽ còn giảm thêm nữa. Ngân hàng Canada đã giảm lãi suất cơ bản xuống còn 4,5%, đánh dấu lần cắt giảm lãi suất thứ hai liên tiếp. Việc ngân hàng giảm thêm 25 điểm cơ bản tức là 0,25% trong cuộc họp sáng nay, đưa lãi suất về mức được thấy lần cuối vào tháng 6 năm 2023. Vào tháng trước, Ngân hàng Canada giảm lãi suất từ mức 5% xuống còn 4,75%, là lần cắt giảm đầu tiên sau hơn 4 năm. Thống đốc Tim McClam cho biết quyết định này dựa trên dữ liệu kinh tế cho thấy thị trường lao động yếu, cung vượt quá cầu và lạm phát thì tiếp tục giảm. Kể từ khi Ngân hàng Canada bắt đầu tăng lãi suất vào tháng 3 năm 2022, lạm phát đã giảm từ đỉnh điểm 8,1% vào tháng 6 năm 2022 xuống còn 2,7% vào tháng 6 năm nay. Thống đốc McClam cho biết nếu lạm phát tiếp tục giảm, dự kiến sẽ có thêm các đợt cắt giảm lãi suất. Với một số nhà kinh tế dự đoán sẽ có tới 4 lần cắt giảm cho đến cuối năm 2024. Báo cáo chính sách tiền tệ của Ngân hàng Trung ương nhấn mạnh, lo ngại về lạm phát do chi phí nhà ở cao và các dịch vụ bị ảnh hưởng bởi tiền lương. Ngân hàng cũng cảnh báo rằng các phát triển địa chính trị toàn cầu, chẳng hạn như là xung đột ở Trung Đông và Ukraine, có thể ảnh hưởng đến lạm phát bằng cách ảnh hưởng đến giá hàng tạp hóa và các tuyến thương mại. Tăng trưởng kinh tế được dự báo là sẽ tăng trong nửa cuối năm 2024, với tổng sản phẩm quốc nội GDP dự kiến tăng 2,1% vào năm 2025 và tăng 2,4% vào năm 2026. Quyết định lãi suất tiếp theo sẽ được ngân hàng đưa ra vào ngày 4 tháng 9. Báo cáo cũng lưu ý tác động đáng kể của người nhập cư đến nền kinh tế, với việc người mới đến thúc đẩy chi tiêu tiêu dùng nhưng cũng gây thêm áp lực cho thị trường nhà ở. Tại Olympic 2024 tại Pháp, New Zealand cáo buộc Canada Soccer theo dõi buổi tập luyện. Nhân viên Canada đã bị gửi về nước ngay lập tức. Ủy ban Olympic Canada COC đã đưa ra lời xin lỗi chân thành tới Liên đoàn bóng đá New Zealand vào thứ Ba, sau khi câu lạc bộ bóng đá nữ New Zealand cáo buộc đội tuyển nữ Canada đã theo dõi họ trong một buổi tập luyện. Vụ việc xảy ra khi chính quyền Pháp tại Saint-Étienne, Pháp đã bắt giữ một nhân viên hỗ trợ của Canada Soccer sau khi New Zealand có biệt danh là Football Ferns nộp đơn khiếu nại chính thức lên Ủy ban Olympic quốc tế IOC. New Zealand tuyên bố là nhân viên này đã ghi lại buổi tập của họ bằng drone, tức là máy bay không người lái. Ủy ban Olympic New Zealand cho biết họ đã chính thức trình vụ việc lên đơn vị liêm chính của IOC và yêu cầu Canada tiến hành điều tra toàn diện. Theo Ủy ban Olympic Canada, một nhà phân tích và một trợ lý huấn luyện viên của Canada Soccer sẽ bị loại khỏi đội tuyển Olympic Canada và bị trục xuất ngay lập tức. Huấn luyện viên trưởng của đội cũng sẽ không tham gia trận đấu sắp tới với New Zealand. An ninh cho Thế vận hội Olympic đã được tăng cường trong những tuần gần đây. Thủ tướng Pháp Gabriel Attal cho biết lực lượng an ninh đang chặn trung bình 6 máy bay không người lái mỗi ngày. Trong khi khách du lịch muốn chụp ảnh thường sử dụng hầu hết các thiết bị này, Thủ tướng Attal cho biết điều quan trọng là phải nhắc nhở mọi người về lệnh cấm sử dụng máy bay không người lái. Canada và New Zealand sẽ khởi động cuộc thi Olympic vào thứ Năm lúc 11 giờ sáng theo giờ miền Đông. Canada là đội giành huy chương vàng Olympic khi đánh bại Thụy Điển trên chấm phạt đền vào năm 2021 tại Thế vận hội mùa hè ở Tokyo. Tàu hải quân mới của Canada dừng lại ở Hawaii sau khi bị ngập nước. Một trong những tàu hải quân mới nhất của Canada đang bị mắc kẹt tại một cảng của Hoa Kỳ sau khi bị rò rỉ 20.000 lít nước. HMCS Max Bernice là một trong những tàu tuần tra xa bờ và Bắc Cực mới của Canada, được đóng tại Halifax bởi Irving Shipyards. Vụ việc xảy ra vào ngày 12 tháng 7 khi tàu đang tham gia cuộc tập trận quốc tế mang tên Rim of the Pacific. Người phát ngôn của Bộ Quốc phòng cho biết một van và máy bơm trong hệ thống làm mát nước biển của tàu đã bị rò rỉ trong khoảng nửa giờ đồng hồ. Không rõ việc sửa chữa sẽ mất bao lâu và Hải quân vẫn đang cố gắng xác định xem hệ thống làm mát bằng nước biển còn lại có bị ảnh hưởng hay không. Con tàu được chuyển giao cho Hải quân vào cuối năm 2022
là một trong 3 con tàu được gửi đến để hỗ trợ chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Canada vào mùa xuân này. Cháy rừng ở phía bắc Calgary gây ra cảnh báo di tản và đóng cửa đường cao tốc. Một đám cháy rừng đang bùng phát khoảng 25 km về phía tây của Water Valley của Alberta đã kích hoạt cảnh báo di tản và đóng cửa đường cao tốc ở phía bắc của Calgary. Đám cháy hiện đang ngoài tầm kiểm soát và ước tính lan rộng 85 ha, khiến các cơ quan chức năng thiết lập một trung tâm tiếp nhận tại hội trường cộng đồng Water Valley. Người dân gần đám cháy đã được cảnh báo chuẩn bị sẵn sàng di tản, vì sẽ không có nhiều thời gian khi nhận được thông báo rời khỏi ngay lập tức. Cảnh sát RCMP Sundre đã thực hiện nhiều biện pháp đóng cửa đường để đảm bảo an toàn công cộng. Các đường bị đóng cửa bao gồm ranh giới phía bắc thì đường Burn Timbers tại giao lộ với Highway 40 và giao lộ 734 và đường Township 302. Ranh giới phía đông thì đường Burn Timber 303B tại đường Ranch 64A. Ranh giới phía nam thì đường Ranch 579 đến Dock Mills Road tại đường Township 294B. Ranh giới phía tây thì đóng cửa đường cao tốc 40 tại đường Harrow Creek 579. Thị trấn Sundre nằm khoảng 35 km về phía bắc của Water Valley và 100 km về phía bắc của Calgary, cũng bị ảnh hưởng bởi tình hình cháy rừng. Cháy rừng ở Canada đe dọa sản lượng dầu và thúc đẩy di tản. Các vụ cháy rừng ở tỉnh bang Alberta, nơi sản xuất năng lượng của Canada, đang đe dọa gần 10% sản lượng dầu của khu vực, đồng thời buộc phải di tản một trong những công viên quốc gia lớn nhất đất nước trong mùa du lịch cao điểm mùa hè. Thời tiết nóng đã góp phần gây ra cháy rừng ở phía tây của Canada, với 170 vụ cháy chỉ riêng ở tỉnh bang Alberta, 53 vụ trong số đó là không thể kiểm soát được. Theo dữ liệu địa lý cháy rừng của Alberta và dữ liệu sản xuất tháng 6 của Cơ quan Quản lý Năng lượng Alberta, sản lượng tương đương khoảng 388.000 thùng dầu mỗi ngày và 13.400 thùng khí đốt tự nhiên mỗi ngày nằm trong phạm vi 10 km của các đám cháy có diện tích ít nhất là 10 ha. Tình hình cũng đang gây nguy hiểm cho ngành du lịch ở Canadian Rockies nổi tiếng, với một đám cháy khiến cho công viên quốc gia Jasper phải di tản vào cuối ngày thứ Hai. Một số cộng đồng nông thôn khác ở Alberta cũng đang phải di tản. Tổng cộng khoảng 17.500 người đã rời bỏ nhà cửa do hỏa hoạn. Đầu tháng này, Suncor Energy đã cắt giảm sản lượng từ giếng dầu cát Firebag ở phía đông bắc của Fort McMurray, nơi sản xuất hơn 230.000 thùng dầu thô mỗi ngày vào tháng 6. Nhà sản xuất dầu khí nhỏ Alta Energy đã buộc phải đóng cửa và di dời khỏi cơ sở Charlie ở phía bắc Grand Prairie khi một đám cháy rừng bùng phát tại cơ sở này. Trong khi đó, tại tỉnh bang British Columbia, số vụ cháy rừng đang diễn ra ở tỉnh đã vượt quá 400 và thứ ba, vì điều kiện thời tiết quanh phần lớn của tỉnh vẫn nóng và khô. Tính đến 2 giờ 30 chiều thứ ba, Cơ quan Cứu hỏa tỉnh BC cho biết đã có 104 vụ cháy rừng xảy ra trong 24 giờ qua, nâng tổng số vụ cháy rừng đang diễn ra lên 409 vụ. Trong số 409 vụ cháy rừng đang diễn ra thì hơn 250 vụ được phân loại là ngoài tầm kiểm soát. Phần lớn các vụ cháy là do sét đánh, trong khi 6% được xác định là do con người gây ra. Bộ trưởng Bộ Chuẩn bị Khẩn cấp Liên bang Harjit Sajjan cho biết Canada đang hợp tác với các đồng minh để đưa khoảng 400 lính cứu hỏa đến từ Mexico và Nam Phi để giúp dập tắt đám cháy ở các tỉnh phía Tây. Các đội cứu hỏa từ Úc và New Zealand cũng đã được đưa đến để hỗ trợ dập tắt cháy rừng ở tỉnh BC. Bộ trưởng Sajjan cho biết ông cũng đã liên lạc với các đối tác ở tỉnh BC và Alberta để xem chính quyền liên bang có thể giúp đỡ hàng ngàn người di tản như thế nào. Cũng tin tức đến từ tỉnh bang British Columbia, hệ thống phúc lợi trẻ em của tỉnh bang này đang trong tình trạng khủng hoảng hoặc là gần như khủng hoảng do thiếu nhân sự và khối lượng công việc thì không thể quản lý. Theo người đại diện cho trẻ em của tỉnh bang cho biết, một báo cáo do Jennifer Charlesworth công bố vào hôm thứ Ba cho thấy môi trường làm việc của nhân viên xã hội tại Bộ Phát triển Trẻ Em và Gia đình không lành mạnh, được thể hiện bởi tình trạng căng thẳng, kiệt sức và sợ hãi không đáng có, và chính phủ không có thời gian để chờ giải quyết những tình huống nguy cấp. Cuộc điều tra mới nhất được tiến hành vài ngày sau báo cáo về cái chết do bị tra tấn của một bé trai 11 tuổi, chết dưới tay người thân sau khi không được nhân viên xã hội kiểm tra trong 7 tháng. Người đại diện cho trẻ em Charlesworth cho biết cái chết của cậu bé xảy ra trong bối cảnh một văn phòng phúc lợi trẻ em không đủ nhân viên,
Có ban lãnh đạo địa phương không ổn định và hay thay đổi, và có một thời gian dài nhân viên xã hội nghỉ phép vì lý do y tế mà không có người thay thế. Văn phòng của bà đã tiến hành khảo sát 700 nhân viên xã hội và quản lý, và hơn 80% cho biết họ không thể làm tốt công việc của mình vì khối lượng công việc quá lớn. Bà cho biết nhiều người báo cáo rằng họ không có đủ sự hỗ trợ hoặc nguồn lực và không có nơi nào để giới thiệu những gia đình có nhu cầu. Ông Alan McWard là tác giả của báo cáo đã phát biểu tại một cuộc họp báo vào hôm thứ Ba rằng dữ liệu từ năm 2021 cho thấy tỉnh BC cần vài trăm nhân viên xã hội nữa để đáp ứng nhu cầu công việc của họ 85% thời gian. Văn phòng cho biết vấn đề về nhân sự không chỉ giới hạn ở các cộng đồng nông thôn và vùng xa xôi. Hiện tại thì tình trạng này xuất hiện ở mọi khu vực của tỉnh, đó là Okanagan, Victoria, Lower Mainland. Có 46 văn phòng vào tháng 7 năm 2022, chỉ có 50% nhân viên hoặc ít hơn, và chúng có mặt trên khắp tỉnh ở các khu vực thành thị và nông thôn. Bệnh viện Metro Vancouver đã từ chối nhận bệnh nhân tại khoa cấp cứu. Những bệnh nhân mà đến khoa cấp cứu của bệnh viện Mission Memorial vào tối thứ Ba đã được yêu cầu đến bệnh viện Abbotsford General hoặc là bệnh viện Maple Ridge. Đây là lần đầu tiên một cơ sở chăm sóc cấp tính ở Metro Vancouver từ chối tiếp nhận bệnh nhân do thiếu hụt nhân sự trầm trọng. Khu vực y tế Fraser Health đã không công khai sự gián đoạn dịch vụ để thông báo cho cộng đồng rằng họ sẽ không tìm thấy dịch vụ chăm sóc y tế tại một phòng cấp cứu cụ thể và hãy đến nơi khác. Trước đại dịch, những gián đoạn dịch vụ như vậy là chưa từng xảy ra, và mặc dù đã ký hợp đồng với các công ty cung cấp nhân sự vì lợi nhuận, vấn đề ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Giám đốc y khoa tại cơ sở là tiến sĩ Paul Theron cho biết, khoa cấp cứu của bệnh viện Mission Memorial không bị chuyển hướng, thay vào đó gọi đó là việc điều chỉnh dịch vụ do thách thức về sự hiện diện của bác sĩ. Nguồn tin cho biết chỉ có một bác sĩ trong toàn bộ bệnh viện được giao nhiệm vụ chăm sóc bệnh nhân nhập viện, và tuyên bố của tiến sĩ bác sĩ Theron thừa nhận rằng các y tá được đào tạo về cấp cứu luôn sẵn sàng hỗ trợ bệnh nhân đến khám mà không cần sơ cứu cơ bản, hỗ trợ chuyển hướng chăm sóc hoặc chuyển bệnh nhân có nhu cầu cấp cứu đến bệnh viện gần đó. Cơ quan y tế Fraser Health cho biết phòng cấp cứu của bệnh viện ổn định cho đêm nay, nhưng họ đã cung cấp mức lương lên đến $4.125 cho một ca đêm 10 giờ trong suốt vài tháng qua, và vẫn gặp khó khăn trong việc tìm kiếm các bác sĩ đủ điều kiện để làm việc tại bệnh viện thiếu nhân lực kéo dài. Bệnh viện Langley Memorial và Peace Arch nằm trong số các bệnh viện của khu vực Fraser Health, nơi các bác sĩ hiện đang được trả tiền thưởng lớn và các ưu đãi khác để làm ca làm việc quan trọng để lấp đầy chỗ trống. Cơ quan y tế Fraser Health này cho thấy rằng họ không đơn độc trong thách thức này, và đúng là khu vực Interior Health, Northern Health và Island Health cũng đang liên lạc với các bác sĩ có thu nhập cao. Tuy nhiên, khu vực Fraser Health là cơ quan y tế lớn nhất của tỉnh BC và nhiều bác sĩ sống ở đó, nhưng lại chọn làm việc tại các bệnh viện có nguồn lực tốt hơn ở Vancouver Coastal. Các ca mắc COVID-19 đang gia tăng ở tỉnh bang Quebec trong bối cảnh biến thể rất dễ lây lan. Tỉnh bang Quebec đang chứng kiến sự gia tăng các ca mắc COVID-19. Tỷ lệ xét nghiệm dương tính đã tăng từ 2,3% vào tháng 3 lên 16,3% vào tuần đầu tiên của tháng 7. Biến thể mới nhất là KP.3 là nguyên nhân gây ra hầu hết các ca mắc mới ở Canada. Nó rất dễ lây lan, đó là lý do tại sao mà chúng ta thấy rất nhiều ca bệnh vào lúc này. Theo tiến sĩ Nicolas Brousseau là bác sĩ y tế công cộng tại Viện Y tế Công cộng Quốc gia tỉnh bang Quebec, INSVQ, giải thích, nhưng nó không nghiêm trọng hơn các biến thể khác, vì vậy mức độ nhập viện không quá cao. Các phòng cấp cứu đã quá tải trong tháng qua, nhưng COVID-19 chỉ là một trong nhiều yếu tố gây ra tình trạng tồn động. Sự gia tăng đột biến các ca bệnh mới có liên quan đến các cuộc tụ tập và du lịch vào mùa hè. Theo lời khuyên của các chuyên gia, nếu bạn không muốn bị bệnh khi đi nghỉ, bạn có thể phải thực hiện một số biện pháp phòng ngừa, chẳng hạn như là đeo khẩu trang trên máy bay. Một số người có thể muốn cân nhắc việc tiêm vaccine vào mùa thu, thời điểm các ca nhiễm trùng dự kiến sẽ gia tăng khi trẻ em trở lại trường học. Những người dễ bị tổn thương nên tiêm mũi tiêm tăng cường, bao gồm người cao tuổi, cư dân nhà chăm sóc dài hạn, người bị suy giảm miễn dịch hoặc mắc bệnh mãn tính và nhân viên y tế. Các chuyên gia cho biết tất cả các loại vaccine hiện có đều có hiệu quả như nhau. Tuy nhiên, tiến sĩ Brousseau khuyên nên chờ vaccine được cập nhật
vì một loại vaccine mới đang được phát triển sẽ được điều chỉnh để phù hợp với chủng COVID-19 và đang lưu hành tại thời điểm này. Phát hiện ký sinh trùng trong hào ở tỉnh Prince Edward Island, cơ quan kiểm tra thực phẩm Canada cho biết một loại ký sinh trùng đáng lo ngại đã được xác nhận ở ít nhất một khu vực trên Prince Edward Island, và các mẫu từ một số trang trại nuôi hào đã được gửi đi để xét nghiệm. Daniel Williams, chuyên gia kỹ thuật về bệnh tật tại cơ quan liên bang, cho biết loại ký sinh trùng có tên là Multinucleate Sphere X hay là MSX đã được xác nhận ở vịnh Burdeck Bay trên bờ biển phía nam của tỉnh. Một số địa điểm khác được coi là nghi ngờ có ký sinh trùng và đã được cách ly. Cuộc điều tra vẫn đang diễn ra để xác nhận xem liệu ký sinh trùng có tồn tại ở một địa điểm ở vịnh Malpeque Bay, bờ biển phía bắc của tỉnh hay không. Ký sinh trùng ảnh hưởng đến sự phát triển của hào và làm tăng tỷ lệ tử vong, nhưng không có nguy cơ đối với sức khỏe con người. Thông thường, hào nuôi mất khoảng 3 năm để đạt kích thước thị trường, và cơ quan kiểm tra cho biết tỷ lệ tử vong do bệnh có thể lên tới 90-95% ở những con hào già. Cơ quan này cho biết MSX trước đây đã được tìm thấy ở Nova Scotia và British Columbia, nhưng đây là lần đầu tiên mà nó được phát hiện ở vùng biển Prince Edward Island. Nổ súng bên ngoài Toronto Plaza khiến cho 2 người tử vong và 2 người khác bị thương. 2 người đã tử vong và 2 người khác bị thương nặng sau vụ xả súng được mô tả là cuộc đấu súng bên ngoài một plaza ở Scarborough của Ontario vào sáng sớm thứ Tư hôm nay. Cảnh sát xác nhận nhiều tiếng súng đã nổ lên tại bãi đậu xe của một plaza tại khu vực Ellesmere Road và Oakley Boulevard gần Midland Avenue ngay sau 2 giờ 30 sáng. Các nhân viên y tế đã phản hồi cuộc gọi về vụ nổ súng trong khu vực và một người đã tử vong tại hiện trường. Một người khác sau đó đã tử vong. 2 người khác được đưa đến bệnh viện, nơi họ được điều trị các vết thương nghiêm trọng. Cảnh sát chưa xác nhận tuổi và giới tính của những nạn nhân. Cảnh sát cho biết hiện tại họ không có bất kỳ thông tin nào về những nghi phạm, và cảnh sát đang tìm kiếm thông tin về nghi phạm và kêu gọi bất kỳ ai có thể chứng kiến vụ việc hoặc có camera hành trình hãy liên lạc với các nhà điều tra. Các nhà điều tra vẫn đang ở hiện trường và dự kiến sẽ cung cấp thông tin mới nhất về vụ nổ súng chết người vào sáng nay. Khi bị phạt vì vi phạm luật giao thông, thành phố Toronto kêu gọi hãy thận trọng với các công ty thanh toán của bên thứ ba. Cho dù là đậu xe, chạy quá tốc độ hay vượt đèn đỏ, không ai thích bị phạt, nhưng điều quan trọng là phải cẩn thận khi thanh toán. Cư dân của Richmond Hill, Sao Dinh Giang cho biết cô đã bị phạt $25 tại camera đèn đỏ vào tháng 10 năm ngoái. Giang cho biết, đôi khi nếu bạn tìm kiếm điều gì đó trên Google, bạn phải cẩn thận vì bạn không thể biết được cái nào là cái nào. Khi chuẩn bị đi du lịch Trung Quốc trong 6 tháng, Giang cho biết là cô đã tìm kiếm trên Google cách để thanh toán vé phạt trước ngày khởi hành. Sau khi tìm thấy một công ty tính thêm phí xử lý, cô đã trả tổng cộng $335 bằng thẻ credit card. Tuy nhiên khi Giang trở về Canada 6 tháng sau đó, cô phát hiện ra tiền vé vẫn chưa được thanh toán. Nếu bạn tìm kiếm trên Google Pay in a Traffic Ticket, bạn có thể thấy nhiều công ty bên thứ ba cung cấp dịch vụ này cộng với mức phí bổ sung. Các trang web này có thể trả tiền phạt mà không có vấn đề gì, nhưng theo thành phố Toronto, chúng không cần thiết vì bạn có thể thanh toán trực tiếp thông qua trang web của thành phố. Giám đốc dịch vụ tòa án Toronto cho biết, thành phố không liên kết với các nền tảng thanh toán trực tuyến của bên thứ ba, chấp nhận thanh toán cho vé phạt, giải quyết sớm hay là yêu cầu xét xử. Người dân được khuyên là nên thận trọng, thanh toán hoặc tranh chấp chỉ có thể được thực hiện trực tiếp thông qua trang web thông tin trực tuyến của thành phố. Khi cơ quan truyền thông CTV News Toronto liên lạc với công ty mà Giang ký hợp đồng để thanh toán vé cho cô, thì công ty này khẳng định là Giang đã không tuân thủ đúng quy trình và rất khó liên lạc khi cô ở Trung Quốc trong 6 tháng. Tuy nhiên sau khi được CTV News liên lạc thì công ty này đã hoàn lại toàn bộ tiền cho Giang. Lưu ý là nếu bạn bị phạt vì vượt đèn đỏ hoặc bị phạt vì chạy quá tốc độ do camera giám sát, bạn sẽ không bị trừ điểm vì những biên bản phạt này dành cho chủ xe chứ không phải là người lái xe, nên sẽ không ảnh hưởng đến phí bảo hiểm xe hơi của bạn. Theo dõi cuộc đua Tổng thống Hoa Kỳ 2024, người dân Canada có ủng hộ nhiệm kỳ thứ 2 của ông Trump hay không? Một cuộc khảo sát mới cho thấy phần lớn người dân Canada không mong đợi cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump sẽ tiếp tục tại vị ở Tòa Bạch Ốc thêm một nhiệm kỳ nữa,
cuộc thăm dò của Viện Angus Reid cho thấy 2/3 người Canada tin rằng sẽ là xấu hoặc là tệ hại hơn cho đất nước Canada nếu ông Trump thắng cử ở Hoa Kỳ và phục vụ nhiệm kỳ thứ hai. Họ cũng tin rằng ông Trump sẽ tác động tiêu cực đến nền kinh tế Canada, sự ổn định toàn cầu và biến đổi khí hậu. Chỉ có 15% số người được khảo sát cho rằng việc ông Trump trở lại Tòa Bạch Ốc là điều tốt hoặc là tuyệt vời. Cuộc thăm dò cho biết trong khi những người ủng hộ đảng bảo thủ Canada trong cuộc bầu cử liên bang tiếp theo tương đối chia sẻ về vấn đề này, phần còn lại của đất nước gần như nhất trí cho rằng chiến thắng của ông Trump sẽ gây bất lợi cho Canada. Thủ tướng tiếp theo của Canada ảnh hưởng như thế nào? Có sự chia rẽ xung quanh việc nhà lãnh đạo Canada nào có thể đàm phán tốt nhất với ông Trump về việc đàm phán lại thỏa thuận thương mại. Theo cuộc thăm dò thì 32% cho rằng ông Pierre Poilievre thuộc đảng bảo thủ, 20% thì chọn Thủ tướng Trudeau và 32% khác không cho rằng cả hai chính trị gia này. Cũng trong cuộc khảo sát này thì người dân Canada cho biết nhiệm kỳ 4 năm nữa của cựu Tổng thống Trump sẽ không tạo ra sự khác biệt nào đối với khả năng họ bỏ phiếu cho đảng bảo thủ của Canada. 38% chọn đảng bảo thủ, đảng tự do thì có 42% hay đảng dân chủ mới NDP thì 47%. Cuộc thăm dò cho biết trong số những người không hoàn toàn cam kết với lựa chọn hiện tại của mình, việc ông Trump tái đắc cử rất có thể sẽ khẳng định điều đó. Mặc dù có 2 trong số 5 cử tri của NDP là 39% cho biết họ có nhiều khả năng sẽ bỏ phiếu cho Thủ tướng Trudeau và đảng tự do. Thưa quý vị, hộ chiếu Canada trở nên quyền lực hơn, đánh bại hộ chiếu Hoa Kỳ trong bảng xếp hạng toàn cầu. Nếu bạn có hộ chiếu Canada hoặc là mong muốn sớm có hộ chiếu Canada, đây là một số tin tốt dành cho bạn. Dựa trên dữ liệu độc quyền từ Cơ quan Vận tải Hàng không Quốc tế IATA, Henley Passport Index vừa công bố phiên bản năm 2024. Mặc dù dựa trên nhiều khía cạnh, một yếu tố chính quyết định thứ hạng của hộ chiếu phụ thuộc vào số lượng quốc gia mà người sở hữu có thể đến mà không cần thị thực. Chỉ số này bao gồm 199 hộ chiếu và 227 điểm đến du lịch. Theo báo cáo đi kèm chỉ số này được coi là công cụ tham chiếu tiêu chuẩn cho công dân toàn cầu và các quốc gia có chủ quyền khi đánh giá thứ hạng của hộ chiếu trên phổ di động toàn cầu. Một số quốc gia có thể chiếm cùng thứ hạng. Hộ chiếu Canada thậm chí còn mạnh hơn năm ngoái, xếp hạng số 7 tăng từ thứ hạng số 8. Hoa Kỳ đứng thứ 7 năm ngoái, hiện chiếm vị trí thứ 8. Đây là lần đầu tiên mà hộ chiếu Canada được xếp hạng cao hơn trên Henley Index sau nhiều năm. Hộ chiếu của hai quốc gia này đồng hạng 6 vào năm 2019, nhưng trước và sau đó Canada xếp hạng thấp hơn Hoa Kỳ. Năm 2014, Hoa Kỳ chia sẻ vị trí hàng đầu với Vương quốc Anh. Người sở hữu hộ chiếu Canada hiện có thể đến 187 quốc gia mà không cần thị thực, giấy phép du lịch điện tử ETA hoặc thị thực khi đến nơi, so với 185 quốc gia vào năm ngoái. Vẫn còn một số quốc gia mà người Canada có thể cần thị thực, chẳng hạn như là Algeria, Venezuela, Afghanistan, Chad và Trung Quốc. Một số quốc gia khác như là Cameroon, Việt Nam, Ai Cập và Benin yêu cầu thị thực điện tử. Singapore đã soán ngôi Nhật Bản và hiện nắm giữ vị trí hộ chiếu quyền lực nhất. Hộ chiếu có quyền lực thứ hai là hộ chiếu của Pháp, Nhật Bản, Ý, Tây Ban Nha và Đức. 7 quốc gia chia sẻ vị trí thứ ba là Áo, Phần Lan, Ireland, Luxembourg, Hà Lan, Hàn Quốc và Thụy Điển. Trong khi đó, Bỉ, Đan Mạch, New Zealand, Na Uy, Thụy Sĩ và Vương quốc Anh chia sẻ vị trí thứ tư. Muốn du lịch đến Thế vận hội Paris, sau đây là những biện pháp phòng ngừa sức khỏe cần thực hiện. Khi người hâm mộ thể thao trên toàn thế giới đang chuẩn bị cho Thế vận hội Paris 2024, các quan chức và chuyên gia y tế đang kêu gọi mọi người hãy cảnh giác, đồng thời cảnh báo về các nguy cơ mắc bệnh tiềm ẩn đối với những người trực tiếp tham dự Thế vận hội mùa hè. Thế vận hội sẽ chính thức khai mạc vào thứ Sáu với hơn 10.000 vận động viên tham gia và ước tính có khoảng 15 triệu khán giả đến xem, trong đó có 2 triệu du khách. Vào tuần trước, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố hướng dẫn mới cho khán giả đi du lịch đến Thế vận hội Olympic và Paralympic. Hướng dẫn này do WHO châu Âu, Bộ Y tế và Phòng ngừa Pháp, Santé Publique France và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu cùng phát triển, cung cấp thông tin cho du khách về tiêm chủng, nhiễm trùng đường hô hấp, nguy cơ do nhiệt độ cao và việc uống rượu, cùng nhiều lời khuyên khác. Rủi ro lớn nhất đối với người hâm mộ đến từ đám đông, đặc biệt là trong nhà.
và những đám đông này có thể bắt đầu ngay từ khi họ xếp hàng làm thủ tục tại phi trường. Vì vậy, việc đeo khẩu trang là rất được khuyến khích. Xét đến tình hình dịch COVID-19 hiện tại, việc lên máy bay thật sự đặc biệt nguy hiểm. Những biện pháp phòng ngừa cần thực hiện tại Paris 2024. Hướng dẫn của WHO cho biết trước khi đến Paris, khán giả nên bảo đảm rằng họ đã tiêm vaccine đầy đủ, đặc biệt là vaccine phòng bệnh sởi. Bất kỳ ai cũng có nguy cơ mắc bệnh sởi nếu chưa được tiêm vaccine đầy đủ hoặc chưa từng mắc bệnh sởi trong quá khứ. Theo hướng dẫn của WHO, trước khi thực hiện chuyến đi, các bệnh khác cần được tiêm vaccine có thể bao gồm ho gà, uốn ván, bạch hầu, bại liệt và COVID-19. Để bảo vệ bản thân khỏi các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp, khi tham dự Thế vận hội mùa hè, WHO khuyên mọi người nên tránh tiếp xúc gần với người bệnh, rửa hoặc vệ sinh tay thường xuyên và tránh chạm vào mắt, mũi hoặc là miệng. Nếu bạn có các triệu chứng như là ho, sốt hoặc đau họng, hãy ở nhà hoặc ở khách sạn nếu có thể và cân nhắc đeo khẩu trang khi rời khỏi khách sạn hoặc nhà ở. Mối lo ngại về nhiệt độ và an ninh ở Paris. Một báo cáo gần đây của các nhà nghiên cứu Anh đã nêu bật những rủi ro về nhiệt độ tại Thế vận hội Paris 2024, cảnh báo rằng mối đe dọa của một đợt nắng nóng tàn khốc là hoàn toàn có thật. WHO cũng cảnh báo về rủi ro sức khỏe nghiêm trọng do nhiệt độ cao. Nếu không có biện pháp phòng ngừa thích hợp, tình trạng căng thẳng do nhiệt có thể tiến triển thành say nắng, có thể gây tử vong nếu không được điều trị. Để giảm thiểu rủi ro từ ánh nắng mặt trời và nhiệt độ cao, người hâm mộ được khuyên nên giữ đủ nước, mang theo quạt, bôi kem chống nắng, ở nơi râm mát và mặc quần áo dài, thoáng khí, sáng màu cũng như là đội nón. Du khách cũng nên thực hiện các biện pháp phòng ngừa các bệnh do muỗi và ve bằng cách sử dụng thuốc chống muỗi được chấp thuận và mặc quần áo nhẹ, thoáng khí và che phủ hầu hết cơ thể. Hút thuốc và hút thuốc lá điện tử vaping bị cấm ở hầu hết các không gian công cộng trong nhà ở Pháp. Hút thuốc ở bên ngoài khu vực được chỉ định sẽ bị phạt tới 450 euro hoặc 673 đô la. Hướng dẫn nêu rõ nên hạn chế tiêu thụ rượu vì lượng lớn có thể dẫn đến ngộ độc ngẫu nhiên và rối loạn nhận thức và sự chú ý. Các quan chức Paris đang tăng cường các biện pháp an ninh cho lễ khai mạc Thế vận hội. Sự kiện sẽ diễn ra dọc theo sông Seine thay vì sân vận động. Khoảng 45.000 cảnh sát bao gồm các thành viên của lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ của Pháp được đào tạo về chống khủng bố sẽ có mặt trong lễ khai mạc vào thứ Sáu. Tuần trước, chính phủ Canada đã cập nhật cảnh báo du lịch tới Pháp, thông báo về sự hiện diện gia tăng của lực lượng an ninh, tình trạng gián đoạn giao thông nghiêm trọng, đám đông lớn và các cuộc tụ tập công cộng trong suốt thời gian diễn ra Thế vận hội Olympic. Báo cáo cũng cảnh báo về sự gia tăng của tội phạm vặt bao gồm trộm cắp và móc túi. Thưa quý vị, mặc dù chúng ta đang trải nghiệm mùa hè ở Canada nhưng đã có dự báo mùa thu. Mặc dù có vẻ như mùa hè chỉ vừa mới bắt đầu, nhưng mùa thu đã ở ngay trước mắt và người dân Canada sẽ sớm thay thế cà phê đá bằng cà phê latte bí ngô. Bạn có thể muốn tận hưởng ánh nắng mùa hè lâu nhất có thể vì một báo cáo gần đây cho biết thời tiết sẽ lạnh và bất thường vào mùa thu sắp tới. Sau đây là thông tin về thời tiết mà người dân Canada có thể mong đợi vào mùa thu năm 2024. Niên giám nông dân đã công bố dự báo mở rộng về mùa thu của Canada năm 2024 và dự đoán là mùa thu băng giá sắp tới. Theo trang web, mùa thu chính thức bắt đầu vào Chủ nhật ngày 22 tháng 9 năm 2024 và sẽ đến rất nhanh ở một số tỉnh bang. Newfoundland và Labrador sắp phải hứng chịu mối đe dọa từ cơn bão, trong khi các khu vực còn lại sẽ có thể trải qua nhiệt độ lạnh hơn và thời tiết bất ổn. Newfoundland và Labrador sẽ trải qua mùa lạnh và mưa rào, trong khi Quebec và vùng Atlantic của Canada sẽ có thời tiết trong lành và bất ổn. Thời tiết lạnh, ẩm ướt được dự báo ở Ontario, còn vùng Prairie sẽ có mùa thu lạnh, ẩm ướt và trắng xóa. Tỉnh BC thì có thể có nhiệt độ mát và ẩm ướt. Vào lễ tạ ơn, bầu trời quang đãng được dự báo ở Labrador và Newfoundland, và thời tiết đẹp và khô ráo được dự đoán ở Ontario, Quebec, New Brunswick, Prince Edward Island và Nova Scotia. Các tỉnh vùng Prairie phía Tây đến British Columbia có khả năng sẽ có một lễ tạ ơn mưa rào và ẩm ướt. Tháng 11 sẽ mang đến thời tiết lạnh giá và bất ổn trên khắp Canada. Tỉnh bang Quebec và vùng Maritimes dự kiến sẽ trải qua một tháng nhiều bão, trong khi Newfoundland và Labrador dự kiến sẽ có nhiều mưa. Những người ở vùng Prairie sẽ muốn mặc nhiều quần áo ấm vì mùa thu có thể có cảm giác giống như là mùa đông hơn và mang theo nhiệt độ rất lạnh.
Sau đây là phần cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái. Thưa quý vị, mở phiên giao dịch vào sáng nay, đồng đô la Canada đang có mức giá là 0,7263 đô la Mỹ và bằng 0,6692 đồng euro. 1 đô la Canada tương đương 18.489 đồng Việt Nam, 1 đô la Mỹ tương đương 25.486 đồng Việt Nam. Giá vàng là 2.417,80 đô la Mỹ một ounce, tương đương 3.332 đô la Canada. Và đó là những tin tức Canada đáng chú ý trong ngày. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel có video tin tức Canada và thế giới nổi bật được cập nhật mới hàng ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin cập nhật nhanh mới nhất về Canada và thế giới. Xin kính chúc quý vị luôn nhiều sức khỏe và bình an. Hoàng Anh kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.